Okay. Guru Brahmazi Gurdu Gandru Mambo Jiji Jizana Jijin Jelab Jizangoro Dama Barji Guzidin the Rabo Zuan Jin Jelab Jizana and the Jivana Sambatin the Barajin the Roma Mom is a Guru Mazin, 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 the also on the Gajan Pinjizamba Drabada Jadan, Mongo Drozan, Meki Japan, the different Sanjay Pinjamo, Yarasan Jonas, the Villa Mijabla Zova, and the Nerjin Jinjal Bojol and Berida, but as it Janserik Baze Urjin Zawamba Lazo, and Good evening. Chào buổi tối tất cả mọi người. Okay, again, I would like to remind everyone to generate the motivation. Best generation of motivation is we call bodhicitta, great mind or great compassion. Yesterday I explained a little bit short, and maybe few seconds or 1 minute. Everyone try to, how to say, concentrate on that motivation. Và một lần nữa trước khi mỗi khi chúng ta nghe pháp thì thầy nhắc nhở mọi người là đây là lúc mà chúng ta trau dồi cái khởi phát cái động cơ của mình, cái động cơ tâm bồ đề của mình. Thì hôm qua thầy đã có giảng một chút về lòng từ bi và tâm bồ đề, cho nên là đây là lúc để chúng ta cùng xoay chuyển cái động cơ của mình khi là nghe giáo pháp. And today's our topic is not topic, we say Ngöndro for foundation teaching. Yesterday I shared a little bit here, there, a little bit here, pick up from here, there, and I shared about why we have to do this Ngöndro and why Ngöndro is so important for practice. And
This Ngöndro is contains all the Buddha's teaching. Yesterday I shared a little bit about that, and Ngöndro is more profound than the main practice. Main practice means Mahamudra, Dzogchen, Abhidharma, accomplishment is stage, development is stage. This practice actually called main practice. But the Ngöndro is before you going to that main practice, and you must practice the Ngöndro. Therefore, this call is more profound than the main practice, because you don't have the foundation is good, and of course main practice is not really how to say uh, you see the results. Therefore, the foundation practice is very important. Thầy có nhắc lại ngày hôm như là hôm qua mà mọi người đã học, thì thầy có nhắc lại một chút là à, à, tức là thầy nhắc nhở lại mọi người là như hôm qua chúng ta đã được học là cái pháp môn rô này, tại sao chúng ta cần thực hành pháp môn rô này, pháp môn rô này nó quan trọng như thế nào, và pháp môn rô này nó hàm chứa tất cả các giáo lý của Đức Phật, và thậm chí như thầy có nhắc lại là nó thậm chí nó còn uyên thâm hơn cả những cái thực hành chính. Những cái thực hành chính như mọi người biết là những cái pháp đại thủ ấn hay là đại toàn thiện, thì bởi vì là pháp này nó chính là cái nền tảng cho tất cả cái thực hành chính. Nếu chúng ta không có được một nền tảng thực sự tốt thì các cái thực hành chính của chúng ta nó không đem lại được nhiều kết quả. Why I explained here the Ngöndro has contains all the Buddha's teaching. Buddha's teaching means the contents into Hinayana, Mahayana, and Vajrayana. There's three, and this actually all the practice inside the Ngöndro. That's why I say in how to say is Ngöndro is everything contains all the teachings. Thầy có nói rằng là Ngöndro là cái pháp hàm chứa tất cả các giáo lý của Đức Phật. Và ở đây các giáo lý của Đức Phật là gì? Đó chính là các giáo lý của Tam Thừa, chẳng hạn như là Thừa Nguyên Thủy, Đại Thừa và Kim Cương Thừa. Thì chính cái pháp Ngöndro này nó sẽ hàm chứa tất cả những cái giáo lý của ba thừa này. There's a path, the liberation path, and what we call Thamjikemba, Buddhahood or awakened path, and the Vajrayana's path. There's three paths. The first one, the liberation path, the main root of the liberation path practice is refuge, I mentioned yesterday. And then the second one is we call Thamjikemba. It means like the Buddha's path, like enlightenment, awaken. That root of the main path practice is compassion, and that I explained yesterday in the Ngöndro also. And the third one is the Vajrayana's path. Vajrayana's path, the root of the Vajrayana path is the blessing. And also inside we call it Guru Yoga. And these three, the three paths, all here. You want to achieve these three, then of course all inside the what we call Ngöndro. Then there's another two is why we're not achieving these all three parts. There is an obstacle because unfavorable condition, which is called our karma, negative emotions, obscurations, negative karma, which is we have to purify it, or we can say eliminate it, all these things. And the second is we have to able to gain the qualities or this liberation or Buddhahood, and you have to increase this wisdom and your realization, and then you have to practice practice accumulation merit, which is two accumulation merits, accumulation of merit and accumulation merit of wisdom. Through these two accumulation merit,
you can gain or you can obtain the Buddhahood. That's called mandala. Thì ba giáo lý tam thừa này thì như mọi người biết là thừa đầu tiên là thừa gọi là thừa giải thoát, biệt giải thoát, giáo lý của thừa nguyên thủy. Thứ hai là còn được gọi là con đường của Phật quả hay con đường giác ngộ, chính là giáo lý đại thừa. Và con đường thứ ba là con đường kim cương thừa. Với giáo lý của Phật giáo nguyên thủy thì cái nguồn cội đó chính là cái pháp quy y. Và với giáo lý của đại thừa thì như tiếng Tạng nó là Kanche Khenpa, thì cái nguồn cội của con đường này nó chính là lòng từ bi. Và đối với nguồn cội của con đường kim cương thừa thì đó chính là nguồn cội của sự gia trì, đó chính là pháp tu đạo sư du già. Do vậy mọi người thấy là tất cả những cái pháp môn này nó đều nằm trong Ngöndro. Nhưng mà tại sao mà chúng ta không đạt được kết quả? Chúng ta không đạt được kết quả bởi vì là chúng ta luôn gặp phải những che chướng, chúng ta gặp phải những nghiệp và những xúc tình tiêu cực. Thế cho nên là chúng ta phải tịnh hóa nó, chúng ta phải triệt tiêu tất cả những cái yếu tố này. Và sau đó thì chúng ta để có thể đạt được những cái phẩm chất giác ngộ, để có thể tăng trưởng được những cái phẩm chất giác ngộ thì chúng ta phải thực hành những để tăng trưởng được trí huệ và sự giác ngộ thì chúng ta phải thực hành hai cái pháp tích tập, đó là pháp tích tập công đức và pháp tích tập trí huệ. Và những cái điều để giúp chúng ta tích tập được thì đó chính là pháp cúng dường Mandala. Main actually is the Guru Yoga. Guru Yoga you have to achieve quickly, fast. The Guru Yoga you have to achieve. Guru Yoga means is a realization. Actually, you have to achieve. To be able to achieve that only through your guru or teachers. Therefore, to be able to get this teaching and receive or recognize or realization through that teacher, you must have a devotion, or you want to receive the blessings. Only blessing you can receive the this Guru Yoga means realization. And first, actually, this is the main practice here. We want to achieve the realization. That is called the Buddhahood or enlightenment. Và thứ tư đó chính là, và pháp cuối cùng của bốn pháp nền tảng đó chính là đạo sư du già. Và nhờ cái pháp này mà chúng ta có thể thành tựu nhanh chóng, chứng đạt giác ngộ nhanh chóng. Và chúng ta chỉ có thể đạt được giác ngộ, đạt được là qua sự gia trì của chư đạo sư. Nhờ những thực hành này mà chúng ta có thể nhanh chóng trực nhận được, chúng ta có thể giác ngộ được. Và để thực hành được cái pháp này thì chúng ta cần lòng sùng mộ, cần sự gia trì từ đạo sư, cần lòng sùng mộ. Nhờ cái thực hành này mà chúng ta có thể đạt được giác ngộ và sự toàn giác. Now this Ngöndro practice, actually, if someone who has not much time to practice of many things, many of great masters in the past, they practice every morning, day and night, always practice the Ngöndro, the non-stop. I don't know, they have many stories like, oh, they're doing like morning, day and night, like meditating, but most of them say, what are they doing? Ask them, what is your main practice every day? They say, oh, I'm every day doing Ngöndro, never stops. Even the Trushik Rinpoche, the Gokhenze Rinpoches, and Tulku Migmar Rinpoches, are many great masters. So far, I heard this. Với pháp Ngöndro này thì dành cho tất cả những người mà chúng ta không có quá nhiều thời gian. Mà pháp Ngöndro này thậm chí là các đạo sư trong quá khứ, những vị thầy lẫy lừng trong quá khứ cũng thực hành rất là nhiều, và thậm chí họ thực hành như là không ngừng nghỉ cả ngày lẫn đêm. Và nếu mà mọi người chẳng hạn như khi gặp những cái bậc đạo sư lừng lẫy, nhiều khi người ta nghĩ rằng các thầy là thực hành thiền rất là nhiều chứ không thực hành Ngöndro. Nhưng mà khi hỏi kỹ thì rất là nhiều các cái bậc hành giả lão luyện, họ
đều thực hành Ngöndro, dành rất là nhiều thời gian cả ngày lẫn đêm để thực hành Ngöndro. Trong đó có cả như là Thánh Trusik hay là ngài Tulku Migmar Rinpoche, là những cái bậc đạo sư đương đại rất là nổi tiếng, thì họ cũng dành rất nhiều thời gian để thực hành pháp Ngöndro này. Now Ngöndro has we call outer Ngöndro and inner Ngöndro as the two Ngöndros. Về pháp thực hành 4 pháp nền tảng này thì chúng ta có hai hình thức thực hành Ngöndro là ngoại Ngöndro là Ngöndro bên ngoài, và nội Ngöndro là Ngöndro bên trong. Outer Ngöndro is we call four mind changing. Với pháp gọi là ngoại Ngöndro hay là Ngöndro bên ngoài này thì chính là 4 niệm chuyển tâm. Why this four mind changing is very important? That Ngöndro is more like a general Ngöndro. It's very important. Actually, as a practitioner, if who want to practice a very, how do I say, let's say you want to practice solidly, very solid, and you want to make that practice is really very fruitful. You want to see some kind of results of this practice, then this four mind changing, the outer preliminary, the Ngöndro is very important. It makes you more like a very solid your practice. Về pháp Ngöndro bên ngoài 4 niệm chuyển tâm này thì đây là cái thực hành vô cùng quan trọng. Bởi vì nếu mà bất cứ ai trong chúng ta thực sự muốn thực hành một cách kiên cố, một cách là chuyên tâm, và làm sao để có được nhiều kết quả, làm sao để đạt được nhiều lợi ích, thì cái việc quán chiếu về 4 niệm chuyển tâm, cái pháp Ngöndro ngoại Ngöndro này nó là rất quan trọng. Nó sẽ giúp cho bản thân chúng ta rất là kiên định trong thực hành của mình. What I'm talking about here is more if you want to practice this practice for the liberation and enlightenment, then this is very important, this four mind changing to your practice. Do vậy mà bất cứ ai muốn thực hành để được giải thoát, để đạt được sự giác ngộ, thì 4 niệm chuyển tâm là thực hành rất quan trọng dành cho mọi người. That's yesterday I'm talking about the first three things like renunciation and devotion and compassion. The first, this is for my changing is more like renunciation. Như hôm qua thầy có nhắc đến một số những cái yếu tố như là hạnh xả ly, lòng sùng mộ và lòng từ bi, thì cái 4 niệm chuyển tâm này nó cũng liên quan nhiều đến cái hạnh xả ly. The four mind changing, there's a four. First one is called precious human life, and second we call impermanence, and third is called lejude, we call is karma, cause and effect, and the fourth one we call is the defect of samsara. Samsara is suffering. Và chi tiết của 4 niệm chuyển tâm thì niệm đầu tiên đó chính là thân người quý báu. Điểm thứ hai đó chính là sự vô thường, hay còn gọi là vạn vật vô thường. Điểm thứ ba là về nhân quả không sai, về luật nhân quả, và thứ tư chính là luân hồi thống khổ. Now here actually they put in the order like first is human precious, and the second is impermanent, third is cause and effect, the last one defect of samsara. Actually they put order like this, but you should first understand the last one first, like this. Defect of samsara is very important. Even the Buddha, when Buddha taught first teaching in Saranath, Four Noble Truth, first thing he say, Tungal Sheparja, means suffering, must know the suffering. Know the suffering. Buddha said, first teaching, the first come from Buddha's word, the first Four Noble Truth. He say, Tungal Sheparja, means you must understand the suffering. The first teaching was that. That's why without understanding of suffering, I don't think that you can practice. Let's say when you're not sick, anyone you're not sick, you won't see the medicine or you won't see the doctor like that.
Thật ra thì các 4 niệm chuyển tâm này nó được sắp xếp theo những cái thứ tự nhất định. Tuy nhiên là để mà có thể học được, để mà có thể tu học được thì chúng ta lại nên hiểu cái niệm thứ tư trước, tức là luân hồi thống khổ. Và bởi vì là khổ đó chính là một trong những cái điều đầu tiên mà Đức Phật dạy, đó chính là tứ diệu đế. Nhưng mọi người biết là khổ tập diệt đạo thì cái điều đầu tiên đó chính là khổ. Thì Đức Phật muốn nói rằng là nếu mà bản thân chúng ta không hiểu được, không biết được luân hồi nó khổ như thế nào thì chúng ta không thể thực hành được. Giống như là một người bệnh nhân, chúng ta không biết bệnh của mình thì chúng ta sẽ không đi gặp bác sĩ để tìm thuốc. Therefore, but sometimes we always teach from the first precious human life. But I think the best is we understand the first defect of samsara is very important. Defect of samsara means the samsara. Samsara is like a 6 rank. Actually, circle of samsara means a 6 rank. Like say lower 3 ram, upper 3 ram. Lower 3 ram is hell, hungry ghosts, the animals. The upper 3 ram is human, god and demigod. That's the 6 ram, which is called samsara. And this 6 ram inside, there is no happiness. They call all sufferings. Và để nói về luân hồi thì chúng ta phải hiểu được tức là như thầy có nói là cái điểm cuối cùng là chúng ta phải hiểu thấu được luân hồi là thống khổ, hay là nếu mà dịch từ tiếng Anh ra nó là cái khiếm khuyết của luân hồi. Thì như thì thầy giảng về luân hồi nó bao gồm là 6 cõi, như mọi người đã biết là 3 cõi trên và 3 cõi dưới. Thì ba cõi dưới đó chính là địa ngục, ngạ quỷ và súc sinh. Còn 3 cõi trên là loài người, bán thiên và chư thiên. Thì cả 6 cõi này đều không có sự hạnh phúc. A short way to explain, hell has a true suffering, hot and cold suffering. Of course, there's so many sufferings based on the cold, hot, and so many, but the main is cold and hot suffering. And hungry ghosts as a cold means like they have when they're thirsty and like you cannot get the food or drink. And when you're hungry, you cannot get the food. All like a fire become. And the hungry ghosts also have so many types of hungry ghosts, like, and they're suffering. And the animal has the two sufferings. Again, some animals eat one and another, and some animal which is those are wild animal, but then not wild animal which are with the human together. Most of animals no freedom. They suffer because of control by the human being. They give, like some meat we eat, some they take the milk, some they like put as a pet. There's totally controlled by the others. There's no freedom at all. Therefore, sufferings. And God and demigod looks temporary, very happy, but always have a fighting, jealousy, things, sufferings. And human, of course, the rest maybe we say, oh, I don't know the God and demigod and hell, and I never been there. Maybe I don't know. But then for us, our human, how many sufferings? Main, there's 4 suffering. How to call general suffering for human being is birth and old age, sickness, death. These 4 is general for everyone suffering. Then of course, plus human has our own suffering. Maybe you have more money, some suffering. Less money has our own suffering. And then mentally suffering, physically suffering. There's so many sufferings, different types of based on your own condition. And there's a sufferings. Thì thầy giải thích kỹ hơn về những cái nỗi khổ đau của chúng sinh 6 cõi. Tức là giải thích một cách ngắn gọn, chẳng hạn như là chúng sinh ở cõi địa ngục thì luôn phải trải qua những cái đói và cái lạnh. Nhưng mà mặc dù mọi người biết rằng là có rất là nhiều cõi địa ngục, các tầng địa ngục, tuy nhiên là đây là 2 cái khổ đau chính mà chúng sinh địa ngục phải trải qua, là cái nóng và cái lạnh.
Thì với ngạ quỷ thì họ luôn phải sống trong những cái sự đói khát, chẳng hạn như là luôn luôn những cái đồ ăn thức uống của họ khi đến miệng thì là biến thành lửa, họ không không ăn uống được và họ luôn phải chịu cái cảnh khổ đau trong đói khát như vậy. Đối với súc sinh thì nó có thể chia ra làm hai loại khổ đau. Một loại là chẳng hạn là bị các cái con thú khác ăn thịt, như là trong đời sống hoang dã, loại thú này ăn thịt loại thú khác thì đó luôn bị sợ hãi trong sống những cái cảnh như vậy. Hoặc là ngay cả khi được sống với con người thì vẫn luôn bị con người lạm dụng, chẳng hạn như biến thành thú cưng, hay là như bò sữa chẳng hạn, bị đem ra vắt sữa chẳng hạn. Đây là tất cả những cái này đều là khiến cho những cái súc sinh này không có được cái sự tự do. Về cõi chư thiên và cõi bán thiên thì xem ra thì tạm thời trông họ có vẻ rất là hạnh phúc, tuy nhiên là họ luôn phải sống trong đố kỵ, phải sống trong tranh giành, phải sống trong đấu tranh, cho nên họ cũng không thể hạnh phúc được. Với con người thì tất nhiên là chúng ta nói rằng là ui tôi cũng chả biết cõi nào và tôi cũng chưa đi đến cõi nào cả nên tôi cũng không tin. Nhưng mà bản thân mình nếu mà chúng ta quán chiếu lại thì chúng ta sẽ thấy rằng là bản thân con người luôn có nhiều đau khổ, mà những cái đau khổ mà gọi là phổ biến nhất mà mọi người thấy đó chính là tứ khổ, là sinh lão bệnh và tử. Đó là 4 cái nỗi khổ mà chúng sinh nào loài người cũng phải trải qua hết. Và ngoài ra thì mỗi người lại có những cái nỗi khổ riêng. Người giàu thì có cái nỗi khổ của người giàu, người nghèo thì có cái nỗi khổ của người nghèo, cho nên là mỗi người chúng ta cũng khổ đau theo cái hoàn cảnh riêng của mình. And if you count, there's a countless sufferings for us, if individually different sufferings. And in general, some like the family gathering, sometimes suffering, sometimes dividing each other to the going one by one, also suffering. And also you have also suffering, don't have also suffering. Relationship also sometimes not having a relationship also suffering. Having relationship also sometimes suffering. There is if you really carefully look at it, into each and everything, there is a suffering more than the happiness. I think there is a happiness, but mostly us, we seeking happiness, but our action is doing wrong. That's where this suffering comes. Therefore, totally there is not really happiness you can see in this samsara. Và nếu chúng ta còn chiếu sâu xa hơn thì chúng ta thấy rằng là có rất nhiều những cái khổ đau hàm chứa trong cái đời sống con người, chẳng hạn như là chúng ta gặp gỡ rồi chúng ta lại chia ly, chẳng hạn như vậy. Hay là khi mà chúng ta ngay cả trong các cái mối quan hệ, nhiều khi những cái mối quan hệ đem đến cho chúng ta nhiều những cái sự phiền phức, và thậm chí chúng ta không có những cái mối quan hệ nó cũng đem đến cho chúng ta những cái buồn phiền riêng. Nếu mà chúng ta thực sự suy niệm thấu đáo thì chúng ta sẽ thấy rằng thực sự ra ở trong luân hồi này là cái khổ đau nó nhiều hơn là những cái hạnh phúc. Và có thể là chúng ta luôn đi tìm kiếm các hạnh phúc cho bản thân mình, tuy nhiên là những cái hoạt động của chúng ta lại có vẻ lại đi ngược với những cái điều đó. Therefore, this is I'm talking about the human sufferings. I think most of us we seeing in the world how look like now suffering is going is a how to call a reality. You know, this maybe you may not see in hell or you may not see in hungry ghost, but this is really we are experiencing in the reality, and you can see in the world. That of course we Buddha say that's why first thing he say you must understand the suffering. He said very clearly. Do vậy, tức là thầy đang nói đến giảng về những cái khổ đau của cõi người, thế cho nên là có thể là đây là cái cách mà chúng ta nhìn nhận vào thực tại. Có thể là chúng ta không thấy được những chúng sinh ở cõi địa ngục, hay là chúng ta không thấy những cái chúng sinh ngạ quỷ. Tuy nhiên là trong thực tại thì chúng ta có thể thấy được những điều mà thầy vừa giảng. Và thầy nhắc lại cái bài học đầu tiên của Đức Phật dạy cho loài người, đó chính là chúng ta phải hiểu về khổ. And they have a plus the second suffering we call is dungal gi dungal, means suffering of suffering. Suffering of suffering. You know, I think some people you can see when you lost the job, same time you lost something, relationship or something, accident or something
friend not calling or unhappy or all comes together. That means double suffering. One suffering you try to solve, but another one is coming. It's very natural. It's not somebody create or something. It's natural. Về nói về cái nỗi khổ chung thì được xếp vào ba loại khổ. Thì đầu tiên thầy nói là khổ khổ, tức là khổ chồng lên khổ. Tức là chẳng hạn như trong cái trường hợp mà thầy đưa ra ví dụ, chẳng hạn như là chúng ta vừa mới vừa mới mất việc, xong sau đó lại một cái chuyện gì khác xảy ra chồng lên và làm chúng ta càng thêm khổ. Hay là bạn bè, trong lúc chúng ta đã khổ đau sẵn rồi thì bạn bè lại xa lánh chẳng hạn như vậy, thì những cái nỗi khổ nó cứ chồng chất liên tiếp mà một cách rất là tự nhiên. Và đây chính là khổ khổ. Nếu mà dịch nghĩa là khổ chồng lên khổ. I think if you really one by one, if you go through, there's so many, a lot of things I no need to explain. You all see, and you may have experience as well. Some of you, I have experienced all these suffering things. I think no need to explain. But only thing is we see, but only thing is we don't know how to overcome this and how to let go these sufferings. And most important is actually understanding is very important, the suffering. Như mọi người thấy là những cái điều mà thầy vừa giảng là tất cả chúng ta ai cũng có thể là thậm chí nhiều người đã trải nghiệm trực tiếp rồi, bản thân thầy cũng trải qua những cái điều này rất là nhiều rồi. Cho nên là nhưng mà cái vấn đề ở đây là chúng ta không biết cách để chúng ta vượt qua những cái nỗi khổ của mình. Do vậy mà cái điều không biết cách vượt qua mà không biết cách buông bỏ những cái khổ đau của mình, cho nên là điều đầu tiên là chúng ta cần phải hiểu về khổ. Actually, if you want to say this is a human suffering, I'm talking about that we all experiencing. Let's say other realms, 5 realms, other like ghosts and other hell and hungry ghosts or animals. You can experience ourselves. No need to, I have to prove. Actually, we can prove very clearly in the world. You can see, let's say hungry ghost in the Africa, some places, they have many, you can see some video I have seen. Children's no food, no drink. They're suffering and almost they're dying. Like how to call it, scrolling, like going like that and seeking how to say food and drinks. But very interesting, the video can take, but they cannot reach the food. The whole food bank is, they know, but no reaching. I think somehow maybe karma or something. They're totally no reaching. That is a hungry ghost. And hell, where you can experience the hot and cold. I think I've seen many videos. Some they put what called the seafood or something in the very hot pot, the light and peeling the skins. This is really hell. There's no need to see hell somewhere. That animal is experiencing the hell. And then you see the cold places. Some people, some animals, how they're dying. You throw in the frozen, like life is like a cold suffering, and that is a hell. No need to go to somewhere. Is you can see in the human realm. The animal actually, like if we humans experience like somebody controlling, like very like animals, and that actually you no need to see animal. We can see dogs, pets, so many. We can see how they're suffering. No need to look somewhere. You all nearby. We see. And God and demigod, actually some rich people, very very rich people, luxuries, like they live. I don't think they realize is the impermanent. So luxury, everything, food, sleeping, drinking, everything is like a spontaneous coming at your home. This is God like that, lives like that. And no need to see somewhere. You can see in the, actually you can experience when you have no food, feel like, oh, hungry goes like that. You have not get drink. You want to drink, but you cannot get it. It's like a hungry ghost suffering. Thì thật ra những cái trải nghiệm hay những cái khổ đau mà thầy nói đến chúng ta không cần thật ra không cần chúng ta phải
phải đi đến cõi nào cả để chứng minh cả. Bản thân thầy cũng chẳng cần phải chứng minh, bởi vì những cái này chúng ta có thể chứng kiến được ngay trong cái cuộc sống của mình. Chẳng hạn như là khi chúng ta xem mọi người xem thời sự, xem tivi, chẳng hạn chúng ta sẽ thấy ở châu Phi là những cái em nhỏ là không có đồ ăn thức uống, là đói khát, thậm chí là không thể đứng vững được mà phải bò. À, đây là một cái hình thức giống như là mọi người thấy nó giống như là ngạ quỷ, là có muốn ăn, có muốn uống chăng nữa, thậm chí có những cái tổ chức từ thiện họ có ban phát những cái đồ ăn thức uống, nhưng mà thậm chí những đứa trẻ là cũng không tới được, không không nhận được. Thì đó là những cái trải nghiệm nó tương tự như là của ngạ quỷ, hay là trải nghiệm của địa ngục, cái trải nghiệm cái nóng cái lạnh. Cái nóng thì giống như là mọi người thấy khi mọi người đang ăn lẩu, mọi người nhúng những cái con như là bạch tuộc hay gì đó vào trong lẩu nóng để mà luộc nó lên chẳng hạn, như thế là đấy chính là cái trải nghiệm của chúng sinh của địa ngục khi nóng như vậy. Hoặc khi lạnh là chúng ta những cái con chúng ta muốn giữ những cái con thức ăn của mình tươi thì chúng ta hay có gọi là cấp đông, thì chúng ta hay thả những cái động vật với vào trong cái tủ cấp đông để mà chúng ta giữ lại chẳng hạn. Đấy thì đó là những cái trải nghiệm nóng lạnh của địa ngục. Hay là đối với súc sinh thì như mọi người thấy là bản thân chúng ta đôi khi chúng ta trong những cái hoàn cảnh sống là chúng ta bị những cái người khác kiểm soát, điều khiển. Đó là về bản thân mình, hoặc là chúng ta có thể chứng kiến những chó, những con mèo mà chúng ta nuôi nó luôn phải phụ thuộc vào chúng ta, bị chúng ta điều khiển. Về cõi chư thiên và cõi bán thiên thì những cái trải nghiệm thật ra như mọi người biết là có những cái người giàu, họ luôn sống trong đầy đủ những vật chất, đồ ăn thức uống, họ sống phè phỡn như vậy thì và họ cũng không bao giờ họ suy nghĩ đến cái sự vô thường. Thì đó, tất cả những cái trải nghiệm đó là những cái trải nghiệm chúng ta có thể quan sát thấy của những cái trải nghiệm của chúng sinh sáu cõi mà chúng ta không phải đi đâu xa cả. Nhưng mọi người cũng thấy thôi, ngay cả mọi người khi mà mọi người đói, mọi người khát, có những lúc chúng ta không được ăn, không được uống thì chúng ta có thể nghĩ rằng đó chính là cái trải nghiệm của ngạ quỷ. This is the six realms of suffering. And I mean, the human suffering I mentioned, the first one is the suffering, second one is the suffering of suffering, third one is the human has a suffering of changing condition. Let's say if we enjoying like a food, made very expensive food or clothes or something you wearing, so expensive one, you enjoying, is a very impermanent, immediately can be changed. Your mood can be changed, the condition can be destroyed immediately, become a destroyed your things, or you may immediately after that you may sick or you may die based on this food. That means it's impermanent. It won't last. Your pleasure is like forever. Therefore, changing, even though small of happiness is immediately can be changed based on the condition. Therefore, they're saying happiness is like not really how to call permanent. Vậy là như mọi người thấy trong tam khổ thì ngoài khổ và hành khổ thì đến loại thứ ba là chính là hoại khổ. Hoại khổ là chính là cái sự gọi là sự khổ do thay đổi. Chẳng hạn như chúng ta khi mà chúng ta luôn sở hữu những cái bộ đồ đắt tiền, hay là chúng ta có những cái đồ ăn thức uống ngon chẳng hạn, thì theo thời gian là mọi thứ nó luôn thay đổi, nó luôn bị hủy hoại, nó luôn bị hỏng đi. Hay là ngay cả bản thân cơ thể chúng ta, sức khỏe của chúng ta thôi, cũng theo thời gian là chúng ta cũng ốm đau và chúng ta cũng chết đi. Cũng không có cái gì thực sự nó tồn tại lâu dài cả. Do vậy mà ngay cả những cái điều hạnh phúc nhỏ nhoi nhất nó cũng có thể bị thay đổi bởi những điều kiện, những cái duyên. Do vậy mà đây là một cái loại khổ, tức là khổ do cái sự thay đổi. Now this suffering, actually there is more than that. I don't want to explain all these things. You can study. Now you see, you go to hell, there is no happiness. You born in the hungry ghost, there is no happiness. I don't think there is happiness. You born into animal, there is no happiness. Totally no happiness. Looks like quite cute, you see like animals, those dogs and those cows, the babies, it's very cute. But from our point of view, very cute. But for themselves, how they happy, even they don't know what is happy, they have a totally this like a happy or preparation, or now I'm going to eat and I may be happy, not like that.
They don't have any of this thinking and thought. Therefore, animal, now God and demigod, be a little bit for a while, but it will how impermanent. One day it will end, and then you start from suffering. In human realm, I just now explained the suffering of suffering, changing of the sufferings. Everywhere you look at the actually there is no really pleasure or happiness existing like a permanent happiness is there, totally not there. Therefore, you must know. Do vậy mà nếu chúng ta sinh ra trong cõi địa ngục hay là sinh ra trong cõi ngạ quỷ hay là chúng ta đều không có thể hạnh phúc được. Nếu mà chúng ta sinh ra trong cõi là súc sinh chẳng hạn thì cũng có thể rằng là chúng ta thấy những cái thú cưng chúng ta thấy rất là dễ thương này kia, nhưng mà tức là đấy chỉ là từ cái góc nhìn của chúng ta thôi. Còn từ góc nhìn của những con thú vật này, thậm chí nó còn không biết là hạnh phúc là gì, nó cũng không hiểu được cái niềm hạnh phúc thực sự là gì. Còn đối với chư thiên hay là chư bán thiên thì có thể là họ có những cái xa xỉ, họ được sống vui vẻ hạnh phúc trong một cái quãng thời gian ngắn, nhưng mà họ vẫn luôn bị chi phối bởi sự vô thường, sự thay đổi, và cuối cùng thì họ cũng vẫn chịu khổ đau. Và như thầy còn nói rằng là cõi người là chính là cái tam khổ, là ba cái khổ mà thầy vừa nói là nó ở khắp mọi nơi. Nếu mà mọi người quan sát kỹ thì thực sự ra không có những cái lạc thú nhiều, mà phần lớn đó là tức là không có những cái niềm hạnh phúc trường cửu lâu dài, mà tất cả nó chỉ là những cái khổ đau. Đó là điều mà chúng ta cần hiểu. Now, this is a sixth realm. There is no happiness. There is no freedom. There is no peace. I mean, talking about the unconditioned happiness, unconditioned peace. There is not in the sixth realm. Now, where you want to go, real unconditioned happiness, peace, and no suffering, totally no suffering. Where? Now you have to go. Second level is called liberation or arhat. You have to liberate from six realm. What is the liberation? Means liberate from the six realms. Now the main cause of this, the six realm. Actually, I forgot about this. The six realm is result, the suffering. That cause is for six emotions or five emotions. That is the main cause. You must free these five or six emotions, then you can achieve, obtain or gain liberation. And that is only can get the unconditioned happiness in there. And then you go furthermore, further, then you call is enlightenment, Buddhahood is the third level. Do vậy mà thầy có nói rằng là chẳng hạn như là trong 6 cõi này thì chúng ta sẽ quán chiếu, chúng ta sẽ không thấy được là không có những cái hạnh phúc, không có những cái tự do, không có những cái sự an lạc gọi là vô điều kiện. Thế cho nên là để có được cái sự giải thoát khỏi những cái điều này thì chúng ta phải làm gì, chúng ta làm như thế nào, thì chúng ta đi tìm cái sự giải thoát ra khỏi 6 cõi này. Nhưng mà cái nguyên nhân của 6 cõi này, của cái lục đạo luân hồi này, nó chính là ngũ độc, là tham sân si mạng đố. Thì 5 cái xúc tình tiêu cực này nó chính là nguyên nhân khiến cho cái bánh xe luân hồi này nó xoay. Do vậy mà chúng ta muốn được giải thoát thì chúng ta phải vượt khỏi được cái ngũ độc này. Thì cái từ giải thoát ở đây đó chính là là để chúng ta trở thành một bậc A-la-hán. Và nếu mà có thể đi xa hơn nữa là chúng ta đạt được sự giác ngộ, nó tức là sự giải thoát đó là ở tầng thứ 2 và sự giác ngộ nó là cấp độ thứ 3. Now, to able to achieve, to able to accomplish liberation and the Buddhahood, then we have to practice this Ngöndro. Do vậy mà để chúng ta có thể được giải thoát thì đó cái lý do thì chúng ta cần phải thực hành Ngöndro. Okay, and most of us, I think, I can say, oh, the Ngöndro can help you this life and next life, but this life, next life, all suffering, same thing, again and again. Why need to practice? At best, it's just
enjoy. Thì đây bảo là thực sự là thầy có thể hỗ trợ được mọi người, chẳng hạn như trong kiếp này hay kiếp sau chúng ta có thể à, tức là được hỗ trợ phần nào, nhưng mà ngay cả kiếp này hay kiếp sau thì chúng ta sẽ cũng vẫn phải chịu những cái xúc tình phiền não thôi. Tại sao chúng ta không tận hưởng? Okay. Then now I say suffering human. Now comes to the you check yourself. Actually, not just study or practice. You check ourselves, contemplate or reflect yourself, and then really helps you. Without reflecting yourself, actually, just the practicing is you cannot see your improve your practice or not improve your practice. You won't see. It's reflection is most important. Và cái điều chúng ta cần làm ở đây đó chính là cái sự quán chiếu, sự suy niệm về những gì mình được học. Chỉ có những cái điều đó nó mới thực sự giúp chúng ta, chỉ có những cái điều đó mới cho chúng ta thấy được rằng bản thân mình có tinh tấn hay là không tinh tấn. Do vậy mà cái việc chúng ta tự quán chiếu, tự suy niệm về bản thân mình là rất quan trọng. Okay. Now, oh, I'm not in hell. I'm not in a hungry ghost. I'm not in animal. I'm not in God. I'm not in demigod. Now I'm human. Inside the sixth realm, you are in the human realm. And human, again, we have so many different types of humans. And among the human and the best human, you can able to achieve liberation and the Buddhahood. Best human is who can achieve, we call precious human life. You must have. Human, everyone is human, but not everyone is a precious human life. To be able to achieve these two, must be you precious human life. Then comes the post precious human life. Vậy thì cái điều chúng ta cần quán chiếu đầu tiên đây đó chính là quán chiếu về cái điều kiện của bản thân mình. Chúng ta không sinh ra trong cõi địa ngục, chúng ta không sinh ra trong cõi ngạ quỷ hay là bán thiên hay là chư thiên, mà chúng ta sinh ra trong cõi người. Chỉ có cõi người thì chúng ta mới giúp chúng ta giải thoát được. Và ngay cả trong cõi người thì cũng có nhiều điều kiện khác nhau. Và cái điều kiện tốt nhất mà để giúp chúng ta giải thoát được và đạt được Phật quả đó chính là có đủ những điều kiện để có được những cái thuận duyên, những cái phú bẩm để có được kiếp người quý báu. Now I see there is a Talwa Gate and a Jorwa Chu, human precious life. To able to be like characteristic of human precious life, we have 8 freedom and 10 what called English, I don't know, condition, good conditions, yeah, or favorable conditions, you can say you must have. Và để định nghĩa được một kiếp người quý báu thì kiếp người chúng ta phải bao hàm đủ 8 sự tự do và 10 thuận duyên. And you say, what is the 8 freedom? You are first one is a hell. You are not in hell. Second is no an animal and hungry god. Third, and God and demigod. How many? 5. And the 6th is we call kukpa. Kukpa means English like depth, like who cannot hear, cannot understand. So what called depth? Yeah, Disabled. Disabled, yeah, disabled. And lokta. Lokta means who let's say who totally there's a one word in English, totally not against like a Buddha's teaching or Buddha, Wrong view. wrong view. No, that is I forget. Lokta, Sangye Kitomba. Yeah, wrong view person. The number 7. Number 3rd is you are let's say who born in totally there is no dharma, totally no dharma, right? And this 8, you are free from this 8 means you can able to practice.
and you have a good how to say, you are not born in this age, that means you are free. Eight freedom. 8 sự tự do ở đây tức là có 8 cái yếu tố nó kiềm hãm cái chúng ta, chẳng hạn như là nếu mà chúng ta sinh ra trong cõi địa ngục hay cõi ngạ quỷ, tức là 5 cái cõi kia, cõi chư thiên hay bán thiên, thì 5 cái điều đấy nó sẽ cản trở chúng ta. Hay là nếu mà chúng ta sinh ra là gọi là người tàn tật, mù hay là điếc chẳng hạn, hay là chúng ta có tà tiến với giáo pháp, hay là chúng ta sinh ra ở một nơi không có giáo pháp, thì 8 cái cản trở này nó sẽ khiến cho chúng ta không thực hành pháp được. Do vậy mà khi chúng ta thoát được khỏi 8 điều này, nó chính là 8 cái sự tự do để có được thân người quý báu. This is eight freedom. If you are free from this eight free means freedom. Now there are 10 condition, the favorable condition. 10 favorable condition is 5 favorable condition from yourself and 5 favorable condition from others. Và tiếp theo đó là 10 thuận duyên, hay là có những người dịch là 10 phú bẩm, tức là có 5 điều là đến từ bên ngoài và 5 điều là từ bản thân. And for your favorable condition to practice is mi ke wangbo sang. Mi ke means you must born as a human being. Human means you can to able to we call characteristic of human means ma shi tungu. Ma shi means able to talk, able to understand. That actually the human's characteristic. Thì điều đầu tiên đến từ bản thân, cái sự phú bẩm đầu tiên đến từ bản thân, đó chính là chúng ta phải có được thân người. Mà thầy nói tức là có thân người ở đây thì nói rõ ra hơn là chúng ta có khả năng giao tiếp và có khả năng hiểu biết. If someone cannot talk and cannot understanding means not human characteristic enough. Do vậy mà nếu chúng ta không có khả năng giao tiếp mà cũng không có khả năng hiểu, thì đó cũng không phải là một sự phú bẩm hay là một cái thuận duyên của chúng ta. You check you have that condition or favorable condition or not. First one, you check yourself. I can able to talk, I can able to understand. You check. Oh yeah, I'm not like others. Some people may not understand. Some people may cannot talk. I can talk, I can understand. Oh, amazing, Compare. There is compare. Don't compare other one. Do vậy mà ngay tự bản thân chúng ta nói đến điều này, chúng ta hãy tự quán chiếu bản thân mình, thì liệu bản thân mình có khả năng hiểu biết và có khả năng giao tiếp hay không rồi. Thậm chí như là chúng ta so sánh với những người khác thì chúng ta có thể thấy rằng có những người không có khả năng giao tiếp, cũng không có khả năng hiểu. Do vậy mà chúng ta hãy phải trân trọng được những điều mình đang có, là có khả năng giao tiếp và hiểu. And then second is the Tibetan called Uike, means you born. Just now I say the eight, the non-freedom. We say where you born, where is no dharma, where there is no teachings, where there is no teachers. Totally like how to call the like let's say in Africa, somewhere in Africa, it's very dangerous places. So, like I don't want to mention names, but very dangerous places. There is no dharma, totally no teachers, no teachings. Not like that. You born in like a Vietnam, where is a dharma, where is a teachers, where is has a temples, where is a good cultures, or you born there. Mi ke, mi ni, uike. Uike means better place, right place, and you are in place in there. You compare again, where somebody not born in this kind of place. Oh, I'm very lucky. I'm very fortunate. I born in like Vietnam. I can have a very freedom to practice. There's the teachers, there's the temples, there's the Buddha's teachings like that. You should be compared. Cái điều thứ hai, cái thuận duyên thứ hai đến từ bản thân, thì như mọi người thấy là trong cái tám cái sự tự do có nói đến điều là nếu mà chúng ta sẽ không được tự do nếu mà chúng ta
sống ở nơi mà không có Phật pháp, sống ở nơi không có Phật pháp thì có nghĩa là nơi đó không có giáo pháp, không có cái môi trường, chẳng hạn như là thầy nói ví dụ như là ở châu Phi hay là những cái vùng đất nguy hiểm, thì những cái điều đó là cản trở chúng ta đến với giáo pháp. Thì ở trong 5 cái thuận duyên của bản thân này thì ở cái điểm thứ hai đó là chúng ta sinh ra ở nơi có pháp. Tức là nó ví dụ như là chúng ta sinh ở Việt Nam này, chúng ta được tiếp xúc với Phật pháp, ở đây có đền chùa, có cái văn hóa Phật giáo, tức là giống như là một địa lợi đấy. Thì khi mà chúng ta có đủ những cái điều này thì chúng ta bản thân chúng ta cũng tự quán chiếu là chúng ta thấy được là mình có những cái lợi lạc như thế nào khi sinh ra trong một cái hoàn cảnh như thế này. This is number second. Then the number third is we call Wangbo Sang. Wangbo Sang means again you. I mentioned in the 8 the non-freedom. There is someone not human characteristic enough, means someone who has maybe no eyes, no nose, no tongue, no ear, cannot hear. So many people, even Dharma is there, but you cannot hear. Then how to listen? How to understand? Difficult. No eyes means how to read, but at least you can listen. And maybe no hand, no leg, you want to go travel. But nowadays, a little bit better, 21st century, so many technologies, so many conditions you can able to reach. But otherwise, in the rural area, in the villages, like very far, very difficult for them. Even there's a dharma, but you don't have leg, you want to walk like 3-4 hours, how to walk, no leg in the village. Therefore, you again, you can reflect, you check, oh, I have nose, I have an eye, good, very clear. I went to see doctor, everything is perfect. My eyes can very clear. I can listen, I can smell, I can taste, I can walk 2 leg, I have 2 hands, like I have a good heart, like everything you compare and reflect. Oh, some people doesn't have, I have. Oh, I'm really fortunate, I'm really a good chance to practice like that. You have to think. Cái thuận duyên thứ ba của bản thân đó đó trong trong 8 cái điều trước mà thầy có nói là cái việc mà chúng ta nó là cái cản trở nếu mà chúng ta không có khả năng giao tiếp hay là hiểu. Thì cái điểm thứ ba của cái thuận duyên đến từ bản thân đó chính là việc chúng ta có đầy đủ các căn để mà chẳng hạn như chúng ta có thể có đôi mắt sáng, có tai để lắng nghe giáo pháp. Chứ còn nếu mà bản thân chúng ta chẳng hạn như là nếu mà chẳng may chúng ta bị tàn tật, không có mắt, không có tai thì làm sao mà chúng ta học được giáo pháp. Hay là chẳng hạn như là có những cái người ta sẽ bị tàn tật, người ta sẽ không đi lại được, tức là ở thế kỷ 21 này thì dù sao nó có công nghệ nó cũng đỡ hơn, tức là chúng ta có thể học online hay gì đó, nhưng mà chẳng hạn như cái làng mạc xa xôi ở những cái thời ngày xưa, chẳng hạn họ bị tàn tật chân tay thì ngay cả đi lại cũng không đi lại được thì họ cũng không thể lắng nghe được giáo pháp. Do vậy mà cái quan trọng ở đây là chúng ta hãy tự quán chiếu bản thân mình để thấy mình may mắn như thế nào khi chúng ta có đầy đủ tất cả các giác quan và đủ khả năng để hiểu biết giáo pháp. And number 4 is we call Letha Malok. Letha Malok means we little bit, I think, compared to some others people, we believes in the cause and effect, the karma things. Oh, if I do wrong, I get not happy. If I do something good, oh, I get happiness. Like you have understanding, you have that kind of a lucky or fortunate that you can able to understand that, accept that karma things, cause and effect. Maybe some others, maybe other countries, some places, if you born, totally they may not even though don't accept, even is the truth, even is how the reality, but they may not accept. And we are fortunate that I will, at least we understand. Even when you have suffering, you have difficulties, or somebody blame you, we are quite lucky. We can just throw into karma. This is the karma. Okay, like that. It's quite good things. Cái thuận duyên thứ tư đến từ cá nhân đó chính là việc chúng ta tin vào luật nhân quả. Chúng ta đấy là thật ra đó là một cái sự may mắn, tức là mọi người trong chúng ta ở đây đều cũng có một cái xu hướng là chẳng hạn như là chúng ta luôn suy niệm rằng khi mà mình làm điều xấu thì mình sẽ lãnh hậu quả xấu, khi mình làm điều tốt thì mình sẽ được những cái quả tốt, kết quả tốt. Thì
Có thể một số những cái văn hóa khác hay một số những cái quốc gia khác mà họ cái thuyết nhân quả này thì họ không tin tưởng vào những cái thuyết nhân quả này, và thậm chí họ chối bỏ nó, mặc dù nó là những cái chân lý đời thường, nhưng mà họ không, do những cái văn hóa của họ không tin vào. Thì thầy có nói thật ra cái việc mà chúng ta tin vào nhân quả này cũng có cái hay, chẳng hạn như là khi bất cứ điều xấu gì xảy ra với mình, chúng ta có thể đổ lỗi cho đó là nghiệp của mình, nó đổ ra cho mình là lãnh quả này, thì thầy bảo thật ra đấy là cũng là một cái điều tốt. And also we believe in this life and next life, past life, right? Và như chúng ta cũng đều có phần nào đó chúng ta tin vào cái sự tái sinh vào kiếp trước hay là kiếp sau, đúng không ạ? And this is number 4, and number 5 is Letha Malodela Day. We have a little bit, compared to some people, we have a little bit of like a belief or faith or devotion. Or let's say our tradition, our parents who believes in the gods, believes in Buddha, Amitabha, Konyan, whoever in the older. We try a little bit. We have a kind of a believing, and we have some kind of faith, either faith in the benefit of this life or next life, but at least you have some faith to the how to call, which like you feel like protect. Và điều thứ 5 là cái thuận duyên của bản thân, đó là phần nào trong chúng ta là có một chút đức tin, hay là một cái sự tin tưởng, hay một cái lòng sùng mộ vào Đức Phật, hay là chẳng hạn như là chúng ta sinh ra trong hoàn cảnh gia đình, chẳng hạn cha mẹ ông bà mình đều có người có đức tin đến như Đức A Di Đà hay là Đức Quan Âm Bồ Tát, thì cái đức tin này trong chúng ta nó có thể là nó sẽ hỗ trợ được cho chúng ta trong đời này hoặc đời sau, tức là chúng ta luôn có một cái cảm giác là chúng ta sẽ được chư Phật gia hộ. Now this is your side, favorable condition, good condition, and you compare to the other humans, you and other humans, you compare. This is from your side. You have these opportunate things which is don't have in others. Therefore, you check. Oh, I should be appreciated, and I should be thanks myself. Oh, I'm very lucky. I'm very fortunate. Like that, you have to think. Compare these things, other and you. Don't compare wealth like who rich or not rich. I think that not makes so happy you, but you compare these things, it makes you more happy. Do vậy mà nếu mà chúng ta quản kỹ càng năm cái điểm này, tức là chúng ta có thể chúng ta so sánh với những người khác để thấy được bản thân mình gọi là có những cái phước báu như nào khi chúng ta có đủ cả 5 cái điểm này. Thì ý tôi nói tức là không phải là so sánh cái chuyện ai giàu ai nghèo, mà cái quan trọng là chúng ta so sánh 5 cái thuận duyên của bản thân này để thấy được mình kiếp sống của mình là có phước báu như thế nào. Okay, this is from your side, favorable condition. Now, others, the condition, favorable, good condition. This also you can compare, other has this others favorable condition or not, you can check. The first one is a Sangye Jun, means the condition which is you are in, where the Buddha born, Buddha teach, Buddha not teach, Buddha born, that period. Now the present Buddha Shakyamuni, where you born, Buddha also come here, this earth, human earth. Và vừa rồi là 5 cái thuận duyên đến từ bản thân, còn bây giờ là sang phần là 5 thuận duyên đến từ hoàn cảnh bên ngoài. Chẳng hạn như là chúng ta cái 5 cái điều này chúng ta cũng có thể so sánh với những người khác để thấy được mình có được phước báu như thế nào. Chẳng hạn như là chúng ta được sinh ra một đời có Đức Phật. Nhưng mọi người biết là Đức Phật, lịch sử Đức Phật Thích Ca đã xuất hiện đến với loài người. Buddha came. We all know. We all think, oh, Buddha is very great. We know that Buddha came. And not only Buddha came, 2,500, 600 years of Buddha come. Buddha, second is Buddha teach. And Buddha's teaching, we can receive. Now, whatever I am explaining, everything is Buddha's teaching. Not a single thing is myself. Everything is Buddha said. What says Buddha taught us is I sharing you all. That's it. Và như mọi người, Phật đã xuất hiện
khoảng 2.600 năm trước. Và và cái quan trọng nữa là Đức Phật đã giảng giáo pháp. Thực ra tất cả những gì mà thầy chia sẻ là những gì Đức Phật đã dạy, chứ không phải là những gì mà thầy sáng kiến ra. Cho nên là chúng ta hãy cảm thông được rằng là bản thân mình đã được sinh ra ở thời có pháp, Đức Phật có giảng dạy. And Buddha's teaching, when Buddha 2,600 years ago, when he teach, until now not exist, maybe vanished or maybe gone or maybe nobody uphold or something, then difficult dharma until now remains. Tempani, that is called the dharma. Actually, is until now like a medicine. Traditionally, the Buddha's skill, Buddha's technique, which is called dharma, until now exists. There exists the dharma. Một cái điều thuận lợi là mặc dù Đức Phật sinh ra và Đức Phật đã giảng giáo pháp, nhưng mà khi Đức Phật nhập niết bàn thì chúng ta được may mắn là giáo pháp đã được lưu truyền cho đến tận đời này. Tất cả những giáo lý, tất cả những kiến thức, tất cả những cái phương tiện, các cái phương pháp thực hành đều được lưu truyền cho đến ngày nay, thì đó là một cái thuận duyên của chúng ta. And not only Buddha Dharma remains until now, you are so lucky that you follow that medicine, that tradition, and that lineage, that medicinal lineage, not only just exists remaining somewhere, you are following that dharma. Now you're following, you want to practice. Actually, that's the following, and you are upholding and you are practicing. And that is how to call the number fourth one. Và điểm thứ tư là một cái thuận duyên nữa, là ngoài cái việc mà giáo pháp trường tồn cho tới ngày nay, thì cái điểm đáng lưu ý nữa là bản thân chúng ta đi theo giáo pháp, chúng ta đi theo một truyền thống hay một truyền thừa, và chúng ta trì giữ những cái giáo lý của Đức Phật mà ngày nay chúng ta được thọ nhận. And because we want to follow, we want to become like a Buddha. Và chúng ta đi theo giáo pháp là bởi vì chúng ta muốn trở thành một vị Phật giác ngộ. And these facilities, the conditions you have, you reflect, you have 100% have. Và như mọi người thấy là nếu mà mọi người quán chiếu lại là tất cả những cái điều mà thầy vừa giảng đó thì hoàn toàn mọi người đều đang sở hữu. Okay, then number fourth, the good condition. Number fifth, and not only yourself practicing, it means you want to do for benefit for others. Not only you benefit. Let's say I follow Buddha Dharma, Buddha's teaching, and I practice, I experience, and let's say I give you one example, and that medicine where I went to see doctor is Buddha, and I get that medicine, Buddha gives some medicine, is the Dharma, and then I apply. When I sick, I apply many months or many days or many years, and I recover that medicine. Oh, I recover totally, no sickness. Then not only that, I selfish myself. I ask people, oh, you should eat this medicine, Buddha's Dharma medicine, like really recover me. And you're not selfish, you share others. You want to do for others benefit. And you see there is a make sense and make logic. There is a meaningful, is a Dharma is the truth, really helping the reality that can eliminate all the sufferings. Oh, very good practice. You should practice, and you teach others. You help others how the Buddha helped. That is the number 5. You actually, if you're doing it, that means you are that in that condition. Và cái thuận duyên thứ 5 đó là chính là việc chúng ta thực hành giáo pháp cho bản thân mình. Và không chỉ vậy mà chúng ta cũng chia sẻ với tất cả những người khác. Như thầy có lấy một cái ví dụ, chẳng hạn như là khi chúng ta ốm thì chúng ta đi gặp bác sĩ là Đức Phật, và Ngài cho thuốc, và thuốc đó chính là giáo pháp. Và khi chúng ta áp dụng những cái giáo pháp này cho chính bản thân mình, là chúng ta cảm thấy mình tốt hơn, chúng ta cảm thấy mình an lạc hơn, thì
Và do chúng ta không vị kỷ cho nên chúng ta chia sẻ những cái điều mình học được, những cái trải nghiệm của mình có được với những người khác, để cho thấy họ thấy được là cái sự ý nghĩa của giáo pháp mà đã thọ nhận. Và qua những cái thực hành, qua những cái trải nghiệm trực tâm thì chúng ta có thể thấy được rằng là chính giáo pháp đã hỗ trợ cho chúng ta triệt tiêu, xóa bỏ được những cái phiền não, giúp đỡ được chúng ta. Do vậy mà nếu chúng ta đưa giáo pháp vào trong thực hành cho bản thân mình thì là chúng ta đạt được cái thuận duyên thứ 5 này. Now 10, right? 10 your side condition, the 5 your side condition, good condition, 5 outside condition, together 10 favorable good condition. That and 8 non-freedom, you are free. That this 18 things is we call very difficult to get. Very difficult to get. Nyeparka means very difficult to find this kind of all together. Thì tổng kết lại như thầy đã giảng, chúng ta có 8 cái sự tự do kèm theo 10 thuận duyên là 5 đến từ bản thân và 5 đến từ bên ngoài. Thì nếu mà tổng kết lại, chúng ta quán chiếu lại thì chúng ta có thể thấy rằng để mà đạt được đủ 18 cái điều kiện này nó rất là khó khăn. Trong chúng ta đạt được một kiếp người mà hàm chứa tất cả 18 điều kiện này, nó rất là khó khăn. We call nyeparka means very difficult to find, and second is very beneficial. Very beneficial, like a jewel, like a millions of like a dollar, like a jewel. That's why I call it a beneficial, because this can be, you can go to enlighten, you know. Ngoài cái sự khó khăn để đạt được cái kiếp người này thì còn một khía cạnh nữa là nó rất lợi lạc. Nó giống như là thầy ví, nó giống như là một viên ngọc, và chính cái viên ngọc này sẽ giúp cho chúng ta đạt được giác ngộ. That's why we call precious human life. Precious human life. Đó là lý do tại sao mà cái điều đầu tiên đó chính là thân người quý báu. Why precious? Very difficult to find, very beneficial, therefore very precious. Tại sao nó quý báu? Nó quý báu bởi vì là chúng ta rất khó để đạt đủ 18 điều kiện này, và nó rất là lợi lạc cho chúng ta nếu chúng ta có đủ các điều kiện này. If you want to really genuine practice, you want to achieve liberation and enlightenment, then this precious human life is very important. Do vậy mà nếu mà chúng ta muốn thực hành để được giải thoát và đạt được giác ngộ thì cái thân người nó vô cùng quý báu. And you have to think, not just think, oh, I'm lucky, oh, I got all this precious human life. Of course, you should be happy. Plus, you have to think, I'm fortunate. This must be your past life karma, which is you have right now precious human life. You have to really you think lucky, I'm fortunate. And I don't want to waste this like that. But let's say a little bit unhappy or a little bit angry. Why need angry? I'm very precious human life. I don't want to waste like small things like that. You have to think. Do vậy mà khi mà chúng ta hiểu được cái sự quý báu này thì bản thân chúng ta nên hạnh phúc với điều này. Chúng ta nên suy niệm rằng là tức là bản thân mình là chắc hẳn là do những cái chúng ta tích tập được những cái thiện nghiệp trong quá khứ mà chúng ta mới có được cái điều kiện này, hay là chúng ta phải có rất là nhiều phước báu thì chúng ta mới đạt được cái điều kiện này. Và khi chúng ta có được cái thân người quý báu này thì chúng ta không gọi là lãng phí nó. Ngay cả khi chẳng hạn chúng ta khởi lên những cái tâm sân chút chút thôi thì có thể là chúng ta sẽ suy nghĩ ngay đến việc là mình sẽ không lãng phí cái kiếp người này cho những cái thứ nhỏ nhặt như vậy. Let's say I give you one example. In the big ocean, so big ocean, and ocean, the middle of the ocean, but only you have a place to step or a place to sit, like some kind of support you, maybe big rock or stone coming up, and you sitting, only you there is no other space, you sitting, and then the rest of in the ocean, so like humans or animals and everyone is sinking, there's try to grabbing the
you are in space, but there is no space others left, only yourself. And you look at them, and you think, oh, I'm safe, I'm freedom, I'm so lucky that I'm not like others suffering. And you literally, you just sit like that and you imagine, oh, look at the ocean. Oh, so like suffering, all the other realms are all suffering. They all want to become like this. You are so fortunate. I think you can think like, if it's real, you think, oh, I'm so lucky. Either you say God or Buddha or somebody, oh, I'm so lucky. I'm so fortunate. I'm not like them suffering. Like that. You just imagine. You look it down. I think your tear will come up. Wow, like that, As you imagine, you like visualize like that. You look down and oh, wow, everything. I'm so lucky. Like now, you just lucky. Sitting is not enough. This lucky don't waste. Do something good, meaningful. À, thầy chỉ ra một cái cách mà để giúp chúng ta có thể thấm nhuần được những cái suy niệm này bằng cách tức là mọi người quán tưởng là mình đang ở giữa một đại dương rất là rộng lớn, và tức là trên mặt biển nó có một cái chỗ ngồi rất là nhỏ thôi, chỉ vừa cho mỗi mỗi bản thân chúng ta thôi, trôi nổi ở trên đại dương đấy, và dưới đại dương là toàn bộ chúng sinh sáu cõi, tức là vô vàn chúng sinh sáu cõi đang chìm đắm và đang như khổ đau, và họ cũng chỉ muốn bám lấy chúng ta để mà họ được nổi lên thôi. Tức là cái cách chúng ta quán tưởng là như thế, và chúng ta thực sự nhập tâm và cho thấy bản thân mình chúng ta là có phước báu như thế nào, chúng ta may mắn như thế nào mà chúng ta không bị phải chìm đắm trong khổ đau, trong phiền não như tất cả những cái chúng sinh kia. Thậm chí là thầy nói là chúng ta nhập tâm đến cái mức là chúng ta có thể là trong chúng ta có những cái cảm giác là chúng ta thực sự được may mắn như thế nào, chúng ta cảm ơn chư Phật chư Bồ Tát mà chúng ta không phải như những cái chúng sinh khác đang trôi lăn trong biển phiền não. Và không chỉ có cái sự may mắn này mà bản thân chúng ta cũng phải suy niệm rằng là chúng ta phải biết tận dụng cái sự may mắn này để làm được điều gì đó có ý nghĩa. It's like you are the human precious life is like your body is like how to call boat, and this ocean is like a suffering, and you want to this body, precious human body, take as a granted, like a good granted, or take, and then you write that human body to cross the suffering of this samsara, so ocean. And then of course the body is just live there, and you freedom, you never born again and come back again this body. Tức là chúng ta phải suy niệm đây là mình sử dụng bản thân mình như là một con thuyền để thoát khỏi cái đại dương rộng lớn của phiền não này. Tức là chúng ta phải sử dụng thân mình giống như một cái phương tiện, một con thuyền để đưa chúng ta tới bờ giác, và mà tới được bờ thì chúng ta sẽ không phải phải tái sinh lại trong cái kiếp người nữa. Therefore you take opportunity this body, and next time you may get or not get. There is no how to call predict this body again, you can get or not, you never know. Now you get it, you take advantage to cross take the how to say ocean, the past. Do vậy đây là cái cơ hội để chúng ta cần phải tận dụng cái thân người này, bởi vì chúng ta không thể biết được tiếp sau chúng ta còn được cái thân người này nữa hay không. Now that's why, and the Buddha say, when you are a little bit of ignorance, like sleeping, my son, and don't sleep and wake up and do practice. Buddha say, like say with like a more with this means when little bit of distraction or emotion or sad or something, let's say, don't like sleep or don't go after this emotion. So like a sleeping, like ignorance. You say wake up, like we sleeping, like dreaming, like they say wake up and think and practice.
Buddha said, because you may not get again this precious human life. Buddha said, it's like alarming you, ding ding ding, hello hello, like that. Do vậy mà Đức Phật có dạy rằng chẳng hạn như là khi mọi người vướng vào những cái xúc tình phiền não thì hãy tỉnh thức khỏi cái giấc ngủ của sự vô minh này, hãy tỉnh thức lại và hãy thực hành giáo pháp. Okay, now why Buddha say that when you have this precious everything conditions and do something meaningful, Buddha say why you wasting all this human precious life? Buddha say why, he says because impermanent. This very beautiful precious human life is very fragile. You never know when will break, when will finish, when will fall down, when will die. He said, don't know. Vậy thì tại sao chúng ta phải nên tận dụng cái thân người này để làm những cái điều có ý nghĩa? Bởi vì như Đức Phật nói rằng là bởi vì là chúng ta phải hiểu rằng cuộc sống là vô thường. Ngay cả cái thân người chúng ta có quý báu, có đẹp đẽ bao nhiêu cho nữa thì chúng ta cũng không biết bao giờ là nó sẽ đổ vỡ. Tức là nó rất là mong manh, chúng ta không biết bao giờ là nó sẽ bị tàn hoại, sẽ bị đổ vỡ. Okay, and I think I will talk tomorrow. Precious now two when the human precious life, effect of samsara finish. Tomorrow, impermanent and cause and effect karma. Then Ngöndro, main Ngöndro, I think 2 days, or maybe tomorrow I can finish everything together, and then Ngöndro, main Ngöndro, inner Ngöndro, maybe a little bit longer, more detail I will explain. And why this little bit detail, I think very important for us when you come to real practice, for you feel, oh, because I explain all these 4 mind changing, then you know that, oh, this practice I must do, I should do, not only for yourself, but do for other sentient beings. Và vậy là tức là hôm nay thầy tạm thời thầy dừng ở hai niệm đầu tiên, và đến ngày mai có thể là thầy sẽ cố gắng thầy sẽ kết thúc 2 cái niệm chuyển tâm còn lại là về nhân quả. Và tiếp theo đó cái buổi có thể là buổi tiếp nữa là thầy muốn dành thời gian để thầy dạy một cách chi tiết về các thực hành Ngöndro, nội Ngöndro. Và qua cái việc mà chúng ta dành thời gian chúng ta quán chiếu về 4 cái niệm chuyển tâm này thì mọi người sẽ dần dần mọi người sẽ thấy được rằng là cái thực hành Ngöndro, nội Ngöndro nó quan trọng như thế nào và chúng ta nên thực hành cho bản thân mình và cho tất cả những chúng sinh khác. Human precious life, I would like to just not to, I say, you all just listening. And tomorrow morning, when you wake up, let us sit down. Oh, I'm really fortunate. I born like today sunrise. You also think, I just born like a new life. Just born. I'm so lucky. And check the 8 freedom, non-freedom, you are free or not. 5, this good condition from your side, enough or not, you check, reflect. Or other side, the 5 condition is you have or not. Some people may not have, I have. Oh, I really thanks. I'm very lucky. And you think that, so nice, morning. Just, I think 3-4 minutes, it won't take so long. And you think, oh, I'm really fortunate. From this morning onwards, whole day, I won't be angry, I won't be sad, I won't be hurting anyone because I'm so lucky. I born like this. I want to do better, more than that, more than good that. You think it's a practice. No need to just chanting only practice. This is a really practice. Về như những cái gì thầy đã dạy hôm nay về kiếp người quý báu ấy, thầy nói rằng thầy mong rằng mọi người không chỉ lắng nghe không mà mọi người dành thời gian ra thực sự quán chiếu, chẳng hạn như là sáng mai thôi chúng ta thức dậy, khi chúng ta thức dậy thì chúng ta hãy thử quán chiếu xem mình may mắn như thế nào. Chẳng hạn như chúng ta có thể coi rằng là giống như là mình vừa bắt đầu một kiếp sống mới, vừa được sinh ra, để chúng ta quán chiếu lại đủ tất cả 8 cái sự tự do hay là 5 thuận duyên từ bản thân và 5 thuận duyên từ bên ngoài.
Chúng ta quán chiếu kỹ lại liệu chúng ta có đủ không. Mình trong lúc mình có thì những người khác không được may mắn như mình. Thì thầy bảo là thật ra cái thực hành này nó không mất nhiều thời gian, mọi người chỉ mất 3 đến 4 phút mỗi buổi sáng để chúng ta có thể quán chiếu. Và chẳng hạn chúng ta suy niệm rằng là từ cái lúc này chúng ta sẽ cố gắng, chúng ta không sân hận nữa, không ghét bỏ ai nữa, không buồn phiền nữa, bởi vì là chúng ta đã quá may mắn rồi và chúng ta sẽ cố gắng tận dụng kiếp sống của mình để làm những điều tốt đẹp và có ý nghĩa. Okay. Thank you. If you have some questions, you can ask. If not, I'm ready. Đây là phần nếu mà mọi người có những câu hỏi mọi người cứ đặt ra, thầy sẽ trả lời. Yeah. Em muốn hỏi lại về cái tám yếu tố tự do ấy. Thầy có thể nhắc lại. Would you mind to repeat the 8 freedom? 8 non-freedom to freedom. Tức là có 8 cái điều nó cản. You say, I think you have. Yeah. Tức là có 8 cái điều nó cản trở để chúng ta đạt được tự do, cho nên là khi mà chúng ta thoát được 8 cái điều cản trở đó thì chúng ta gọi là 8 sự tự do. Thì 8 sự tự do này đừng em không đọc được, em viết cái gì luôn. Health. Ok, đây là thứ nhất là 5 cái điều đầu tiên, đó chính là chúng ta không sinh ra trong 5 cái cõi đấy, chẳng hạn như là cõi địa ngục, cõi súc sinh, cõi ngạ quỷ, cõi thiên hay bán thiên. Tức là 5 cái yếu tố đấy nó cản trở chúng ta đi đến giác ngộ. Thì đó là 5, nếu mà chúng ta vượt thoát được thì đó là 5 cái sự tự do đầu tiên. Còn 3 cái tiếp theo đó chính là chúng ta không bị cản trở bởi là chẳng hạn như là khi mà chúng ta bị tàn tật, chúng ta không có khả năng giao tiếp, hay là chúng ta không có khả năng hiểu được giáo pháp, thì đó cũng là một cản trở. Cái thứ hai là tà kiến. Tà kiến ở đây là chúng ta không tin vào giáo pháp, không tin vào những gì liên quan đến giáo pháp. Và thứ ba là cái điểm cuối cùng trong 8 điều đó là chúng ta sinh ở cái nơi không có pháp, là một cái môi trường mà không có giáo pháp. Đó là 8 điều. Okay. Còn ai còn câu hỏi nào không? I think these the numbers are very important. What you say, then you can reflect easily. Oh, I'm this freedom or not. I have this condition or not. And if it says, I say, or like Buddha say, or it's true or not, you check. You can reflect, then you know. Thì thầy có nói rằng cái việc mà chúng ta đánh số như vậy thì nó rất dễ để chúng ta theo dõi và chúng ta quán chiếu lại tất cả những gì mình vừa học, và chúng ta sẽ quán chiếu lại và chiêm nghiệm xem liệu tất cả những gì chúng ta được học là có đúng hay không. Xin lỗi dạ, mọi người ở Hải Phòng có câu hỏi gì không? Mọi người chat với cả Chin để Chin trả lời cho mọi người ạ. Question there from there. In Hải Phòng. Oh, we ask if they have any questions. You can ask anything, other questions also. Mọi người có thể hỏi những câu hỏi không liên quan đến buổi học hôm nay cũng được, bất cứ những gì. I will let's say I will little bit summarize. Oh. So many. They're asking. Anh Bạch thầy trao cho. They would like to request you a lung Ngöndro. Oh, I haven't not give yet. Yeah. Tomorrow, okay. I think when people beginning I start, maybe more people. Dạ, thầy nói rằng ngày mai khi bắt đầu buổi học thầy sẽ trao truyền Ngöndro, lung Ngöndro cho mọi người. Can? Có được không ạ? If not, I can give now.
Không nghe được. Hòa mấy cái cháu Đang đi làm. tối. Chả mai thầy ra mấy trao truyền. Em có để ăn bút mọi người chưa? Để cái chế độ ấy. Ý mà Okay, I can keep. Như còn Now also okay. Bút đi thầy sẽ truyền khẩu luôn. Okay, transmission. Just listening is okay. Dạ, mọi người ở Hải Phòng chỉ cần tập trung lắng nghe thôi ạ. Tulku Ngöndro Namong Guru Bemagara Yedere Bal Zunji Mawardin Duji Tu Peyo Sawu Kunji Terji Lami Tukdo Barji Kunzi Jirimi Samulan Latene Sungju Ki Tribu Nyurdu Tobar De Betoma Konara Tumo Nenge Chung Deba Ingji Chimbo Shukda Du Kevide Lo Gyuji Shingza Lekbar Jaan La Tumo Mayimba Ngondo Chobi Sapen Taba La Chumbar Chadin Dila Nga Harbi Lamji Zawa Jabzu Drowa Damji Jembe Lamji Nyingbo Janju Shudu Semje Gajin Diri Jungwa Dorje Sembe Kumde Tunji Sosa Ba Sok sabar jeba mendal dorje debe lamji tartu jinlap laminal jero gomba lang ales pomar rejasen ne doinje nangbar jawe nango sumdo tabe chengar dada simje damje gozon juba jibe chazu rowa da simje ber mede namo dada khanya sunje malege jabji joje namla jazu je mena jibe janju simje ne koson lamin goban rubar je she chinne da jawe na jo wezer je tajin di ki digri tamji jongwara exam dorje simbe kumne ne tomar din je top sal daban a dage chubur mene ne sanje kunji je Dorji Simba Deva Jitime Dunga Daveda Sanji Dorji Devana Ravi Yama Jabaran Dada Ranji Jinji Sabsun Dorji Jiron Jase Delona Shu Tokar Davi Chinguru Teji Kunji Tuki Jabanga Jigadebe Redini Suri Junior Varanga Samagone Dinyamja Kunja Daji Tima Member Gur Bandra Sato Sama Yamano Bala Vendra Santino Madida to do Meba Super Jam Super Jam Anurab Members the Mendez Sarva karma sudame zadam jire yankro hung ha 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 wo bhagavan sarvata ka dabedar mamnu minda bejri ba ma sama sadu a ombendra sadu a gomboda ni mishi mowa damjala ni ga jin lame gombo chap do dorji zamba tuji jin badani je dwe chola da jap chi ku zong dog dan za wa yan la yin nam jin nyamja do jin sha devi nyedong a demi sotam jan ji da bar de do so che so wa da be lam dorji zamba ji jin zumba dan che bere jibo Kyuji dikri nyedon namji daba ye no she nawa jinji wedo shune rang la timbe rani japal dorji simbe kuru jor she dikri tamji janji tamzi nyamji sur pribara sa mendal ne rinpoche mendal desangi ju tsumbu ju so tagun jela luji tsumbu goba dan tuni nga do ma kamsu ne ribaji dalu longji gezo ka tuji danyi nama shene jinji labdo zang bendar om sarvata daga dare na mendal la buddha ho je ju je je ra len je lambe lonje sing dul je tang da nyam batul de pulwa chi menda ra rang ge phungam je je be song we de go chok dan je de bulwa nang ge menda de tam be khol sum me me be taw ye da pa sang we menda de sum ga phuk chi do le mang do bu jin thar so hin na rang la de la mi na ju song dang bo chi sol de ji sol do du ba ne me gu se ji be rang de nam ba chi de me sen de ja zu se be kyam de kun de Origin Todenza Shaji Chan Chozon Veser Japecha Sangbe Chuka Saberso Chai Indorji Bete Bona Save Chaji Bezo Katam Jishamni Roda Chadu Ongelo Rabjan Tawasam Jetimona Nangsi Paldin Lami Ngorji Dunsanji Guru Rumbo Chinguro Kuna Deva Chimpe Barjikun the Dudu Tabuda Torwa Dubzu Jinji Love the China Sam Barji Shiva the Sambal Hunji Dubar Jinji Love Niba Nanyin Be Sul the Duban and Lawan Lamba the Chebe the Darsuwa the Velazunam Jinesun
Jazure Vesere declare Duzum Jisenji number down and Jizz do that in the Ran Latin, but on the Jilango to Malibu, Yama Vizago, Pema City home. Twin Diva Korsum Zawasum Jamni Gundulama or Jin Latin, Nation Wester Kamatin, not so but Jung, not so do Jung ne, Rang, Ganesh, Timber Wanshi Tobara, some Modella Miku, University Dag, Kozundo Daishi Dorji Yella, and Wanji Dobara, Sonwa. Leisure jitu doctor ne denji na ju ne la ma origin chim geba chim boran rai kun chim ma ju ngala yin de nam da tu da chu ju ku che ju jen de sum je de ba dan da re don yu me ran cha da sam je ne ngun shi ke zog la lam la la bar ja che lam la ju be kam ne ho re zun la mi ji ku da dan da sim je ma thile nam je ne so sa chu ku yin zu do bar ji ta ju la mi ji lam ni na ji dan kan do le dan de chu jo sum ne bar ji kun sal chok de ngu du be da shi shu ji ge we za wa ji ni ngu shi mo la na ma da ba je da ba chen san tham ji de chu da de chu ba de da wa la la bar ja was yes this long if not question I will do the dedication. Dạ, nếu mọi người còn ai còn có câu hỏi không ạ? Nếu không còn thì mình sẽ sang phần bồi dưỡng công đức. Okay. So nam de ye tam je sik ba nye tam ne nye be da na tam je ne ke ba na je ba la tu pa si be so len do wan do wa rai do jang ju sim ju ren bo je ma je ba nam ke ju ru ji ke ba nyam ba gong ne gong do be wa rai do tam ba ji de kam su jen ba dan tem ba ni we shin do sal Tenzin Pelov Darjin Gebaye Temba Yurine Ben Raji Show. Thank you, everyone. Thank you, Tukula. Thank you, Tulku.